Chảo lửa Đông Âu lại tăng nhiệt với hàng loạt diễn biến mới. Zaporizhia bị tấn công tên lửa khiến 18 người bị thương. Không dừng lại ở đó, UAV Nga cũng càn quét Kiev và lãnh thổ phía Bắc, khiến ít nhất 4 người thiệt mạng. Ở phía ngược lại, Nga tố Ukraine phóng tên lửa đạn đạo phá hủy cơ sở cấp nước ở Donetsk. Tình hình đáng lo ngại hơn khi quan chức NATO vừa hé lộ trọng tâm phản công của Ukraine từ tháng 5 năm 2023. Tổng thống Cộng hòa Séc nhận định thời gian vàng cho Ukraine sẽ sớm khép lại. Trong khi đó, Nga cảnh báo việc Anh cung cấp đạn chứa uranium cho Ukraine là bước leo thang nguy hiểm và đang đe dọa toàn bộ châu Âu. Moscow cũng tuyên bố sẽ hoàn thành hiện đại hóa hệ thống phòng không ở thủ đô Moscow vào cuối năm nay. Đồng thời triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa SAT Nhật Bản. Đáng chú ý, Ngoại trưởng Mỹ nói Trung Quốc đang cẩn thận xem xét phản ứng của thế giới đối với xung đột Ukraine. Một số tin tức đáng chú ý khác. Thái Lan xác định tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 14 tháng 5. Trường học ở Los Angeles, Mỹ đóng cửa do nhân viên đình công. Bão cát bao phủ dày đặc Bắc Kinh và một số tỉnh Trung Quốc. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những diễn biến mới nhất liên quan đến xung đột ở Đông Âu cùng các tin tức đáng chú ý khác sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hãng tin Reuters dẫn lời Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết, tên lửa Nga hôm 22 tháng 3 đã bắn trúng các tòa nhà dân cư ở thành phố Zaporizhia, miền nam Ukraine, khiến cho 18 người bị thương. Đoạn video do Reuters đăng tải cho thấy, 2 tòa nhà dân cư 9 tầng đã bị hư hại, lính cứu hỏa và xe cứu thương đã có mặt tại hiện trường vụ tấn công. Chính quyền quân sự khu vực Zaporizhia cho biết, 2 tên lửa đã bắn trúng tòa nhà. Quyền thị trưởng khu vực Anatoly Kurtiev cho biết, có 18 người bị thương, trong đó có 2 trẻ em. Còi báo động đã vang vọng khắp thủ đô và các vùng phía bắc Ukraine. Quân đội Kiev cho biết đã bắn hạ 16 trong số 21 máy bay không người lái cảm tử Shahed, được cho là do Iran sản xuất trong đợt tấn công này. Theo Reuters, hoạt động này được cho là nhằm phô trương lực lượng khi Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình rời Moscow sau chuyến thăm đến Nga, với những lời hứa hữu nghị nhưng ít đề cập công khai về xung đột. Bên cạnh đó, cũng theo hãng tin Reuters, Nga đã điều động một loạt các máy bay không người lái UAV tấn công Ukraine trong đêm, khiến cho ít nhất 4 người dân gần Kiev và một cư dân ở thành phố Đông Nam Zaporizhia thiệt mạng. Dịch vụ khẩn cấp nhà nước cho biết 2 ký túc xá và một cơ sở giáo dục ở Rishep, cách thủ đô 64 km về phía nam, đã bị phá hủy một phần trong cuộc tấn công. Cảnh sát trưởng khu vực Andriy Nibitov cho biết 20 người đã được đưa đến bệnh viện và một số vẫn bị mất tích. Hàng loạt vụ nổ cũng tiếp diễn sau đó, sau khoảng 3 giờ sáng theo giờ địa phương. Một phần lớn tầng trên cùng của tòa nhà ký túc xá 5 tầng đã bị đánh sập sau vụ tấn công. Các công nhân đội mũ bảo hiểm trắng và mặc áo khoác phản quang vẫn tiếp tục tìm kiếm người mất tích ở một tòa nhà bị hư hỏng nặng khác. Chúng tôi vẫn đang tìm kiếm 4 người khác. Chúng tôi hy vọng có thể tìm thấy họ còn sống dưới đống đổ nát hoặc họ không có ở trong ký túc xá khi vụ tấn công xảy ra. Phát ngôn viên cảnh sát Irina Kryaniknikova nói với phóng viên sau hàng loạt vụ tấn công. Phía Nga chưa phản hồi về các báo cáo của Ukraine. Một nhà kho và một đơn vị sửa chữa thuộc cơ sở cung cấp nước ở Donetsk đã bị tên lửa oanh kích vào đêm 22 tháng 3 ở khu vực do Nga kiểm soát. Ukraine bị tố cáo đã gây ra vụ tấn công. Cụ thể, theo Reuters, một quan chức thuộc Ủy ban điều tra của Nga tại Donetsk cho biết cơ sở bị tấn công bởi một tên lửa đạn đạo Tochka-U thời Liên Xô. Quan chức nói rằng quân đội Ukraine đã phóng vũ khí này. May mắn là vụ oanh kích ban đêm không gây ra thương vong cho người dân. Quan chức giấu tên nói với báo chí. Bên cạnh đó, một người quản lý của công ty cấp nước địa phương có tên là nước Donbass nói với truyền thông rằng vụ tấn công tên lửa đã không thể gây gián đoạn cho hệ thống phân phối nước ở khu vực.
Vừa qua, tờ Bild của Đức cho rằng cuộc chiến của Ukraine và Nga sắp đi tới một bước ngoặt quan trọng khi Kiev dự kiến mở chiến dịch phản công lớn vào mùa xuân sắp tới, tấn công vào Zaporizhia và Luhansk, 2 trong 4 tỉnh mà Nga tuyên bố sáp nhập vào cuối tháng 9 năm ngoái. Hiện tại, Moscow gần như kiểm soát toàn bộ Luhansk và khoảng 60% Zaporizhia. Tờ Bild ngày 21 tháng 3 dẫn lời một quan chức hàng đầu NATO hé lộ rằng khối liên minh đang cố gắng giúp đỡ cho Kiev nhiều nhất có thể và dự kiến xung đột sẽ lên tới đỉnh điểm căng thẳng vào mùa xuân hè năm nay. Quan chức giấu tên tin tưởng rằng các vũ khí hạng nặng cung cấp cho Ukraine sẽ giúp tạo điều kiện để chiến dịch phản công diễn ra mạnh mẽ và hiệu quả, tiến hành sớm nhất vào tháng 5. 6 tháng tới sẽ là giai đoạn then chốt không chỉ với Ukraine mà còn với Liên minh phương Tây, quan chức nói với tờ Bild. Dù từ chối tiết lộ chi tiết về kế hoạch phản công, nguồn tin của tờ báo Đức nói rằng lực lượng Ukraine sẽ tập trung phản công ở Zaporizhia và Luhansk, với mục tiêu là cắt đứt hành lang trên bộ của Nga dẫn tới bán đảo Crimea. Hành lang trên bộ là một dải đất nối liền vùng phía Tây của Liên bang Nga, dọc theo miền Nam Ukraine dẫn tới Crimea, bán đảo Moscow sáp nhập vào năm 2014. Theo tờ Bild, NATO không loại trừ khả năng Ukraine sẽ nỗ lực giành lại bán đảo Crimea. Đài RT của Nga đã đăng lại thông tin của tờ Bild. Hiện giới chức Nga và Ukraine chưa bình luận về kế hoạch phản công của Kiev. Trong khi đó, theo RT, nhằm giúp đỡ Kiev phản công hiệu quả trong mùa xuân hè năm 2023, các nước đối tác phương Tây đang hỗ trợ thông tin tình báo, hậu cần, giúp huấn luyện binh sĩ và cung cấp vũ khí đạn dược. Tuy vậy, Tổng thống Cộng hòa Séc Petr Pavel cho rằng cánh cửa cơ hội của Ukraine chỉ mở rộng đến cuối năm nay. Nói với truyền thông Ba Lan ngày 20 tháng 3, Tổng thống Cộng hòa Séc tướng Pavel, người từng là chỉ huy cấp cao của NATO đến năm 2018, nhận định rằng khi Mỹ chuẩn bị cho bầu cử tổng thống năm 2021, cường quốc số 1 thế giới sẽ giảm dần viện trợ quân sự cho Ukraine. Ông Pavel nghĩ rằng các nước châu Âu cũng sẽ nối bước Washington. Ông Pavel nhấn mạnh, Ukraine chỉ có một cơ hội duy nhất để mở cuộc phản công lớn mang tính chất quyết định đến hết năm 2023. Ông nói thêm rằng, nếu Kiev thất bại trong nỗ lực này, họ rất khó để nhận được hỗ trợ dồi dào trong tương lai. Cũng liên quan đến việc viện trợ cho Kiev, Reuters đưa tin, một quan chức Mỹ ngày 21 tháng 3 tiết lộ, Lầu Năm Góc đang có kế hoạch đẩy nhanh quá trình chuyển giao xe tăng chủ lực Abrams và các thiết bị quan trọng gửi cho Ukraine ngay vào trong mùa thu này. Trước đó, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cam kết cung cấp 31 xe siêu tăng M1 Abrams cho Ukraine sau nhiều tháng từ chối triển khai vì cho rằng đây là loại vũ khí rất phức tạp để vận hành và bảo trì. Nhà Trắng và các quan chức Mỹ từng nói rằng xe tăng Abrams khó đến Ukraine trong năm nay. Tuy vậy, theo trang tin Defense News ngày 21 tháng 3 cho biết, Lầu Năm Góc đang đẩy nhanh việc cung cấp tên lửa phòng không Patriot và xe tăng M1 Abrams cho Ukraine. Mỹ chọn gửi biến thể xe tăng Abrams cũ hơn đã được tân trang lại vì ưu tiên hiện giờ là giao khí tài cho Kiev càng sớm càng tốt để chuẩn bị cho các kế hoạch vào mùa thu này. Theo Sky News, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov hôm 22 tháng 3 cho biết, quyết định của Anh cung cấp đạn xuyên giáp có đầu đạn uranium nghèo DU cho Ukraine đã đẩy tình hình lên một cấp độ mới và nguy hiểm. Động thái này là một bước làm leo thang đáng kể tình hình, đẩy căng thẳng trong xung đột lên một cấp độ mới nghiêm trọng hơn, ông Lavrov nói. Theo Sky News, uranium được sử dụng trong vũ khí vì có thể dễ dàng xuyên thủng xe tăng và áo giáp. Cùng ngày, Ngoại trưởng Anh James Cleverly cho biết, quyết định của nước này sẽ không gây leo thang vấn đề hạt nhân trong cuộc xung đột Nga-Ukraine. Không có leo thang hạt nhân, quốc gia duy nhất trên thế giới đang nói về vấn đề hạt nhân là Nga. Quyết định của Anh không gây ra bất cứ mối đe dọa nào đối với Nga, mà là hoàn toàn giúp Ukraine tự vệ, ông Cleverly nói. Chính phủ Anh hôm 20 tháng 3 đã công khai kế hoạch gửi cho Ukraine đạn có chứa uranium cùng với xe tăng chiến đấu chủ lực Challenger 2 theo các cam kết trước đó. Thêm vào đó, trang tin RT dẫn lời Chủ tịch Duma Quốc gia Nga Vyacheslav Volodin cũng vừa cảnh báo rằng việc Vương quốc Anh quyết định cung cấp vũ khí uranium cho Kiev là một phần của xu hướng nguy hiểm, khiến cho cuộc xung đột Ukraine trở thành mối đe dọa đối với toàn bộ châu Âu. Cuộc chiến đến người Ukraine cuối cùng có thể trở thành cuộc chiến đến người châu Âu cuối cùng, vì chính trị gia viết trong một bài đăng trên mạng xã hội. Trước đó, nhiều quan chức Nga từng cho rằng các đồng minh phương Tây của Kiev sẵn sàng hy sinh tất cả người Ukraine cho lợi ích địa chính trị của họ. Ông Volodin lập luận rằng việc Kiev mua lại vũ khí chứa uranium có thể gây ô nhiễm chiến trường và gây ra rủi ro sức khỏe cho các thế hệ mai sau.
Thậm chí là hành động này có thể trở thành bàn đạp cho việc tiêu thụ những loại vũ khí nguy hiểm hơn. Chưa kể, tiếp sau đó, Kiev có thể sử dụng bom bẩn hoặc triển khai vũ khí hạt nhân chiến thuật, ông Volodin cho biết thêm. Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cũng cảnh báo rằng Nga sẽ buộc phải đáp trả tương xứng nếu phương Tây sử dụng vũ khí có thành phần hạt nhân. Bên cạnh đó, hãng tin Reuters dẫn lời Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu ngày 22 tháng 3 cho biết, Nga sẽ hiện đại hóa hệ thống phòng không ở thủ đô Moscow trong năm nay, sau các vụ tấn công của Ukraine vào lãnh thổ Nga. Năm nay, chúng tôi sẽ hoàn thành việc hiện đại hóa các hệ thống phòng thủ chống tên lửa của Moscow, ông Shoigu nói. Giới chức Nga đã đổ lỗi cho Kiev về việc gây ra một loạt các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái vào sâu bên trong lãnh thổ Nga kể từ khi xung đột tại Ukraine bùng nổ. Về cuộc xung đột ở Ukraine, ông Shoigu cho biết, các lực lượng hàng không vũ trụ Nga cho đến nay đã phá hủy hơn 20.000 cơ sở quân sự của Ukraine, kể từ khi bắt đầu cái mà Moscow gọi là chiến dịch quân sự đặc biệt hồi cuối tháng 2 năm ngoái. Không dừng lại ở đó, theo Sky News đưa tin hôm 22 tháng 3, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuyên bố nước này đã triển khai một sư đoàn với hệ thống tên lửa phòng thủ bờ biển Basan tới đảo Baramusia thuộc quần đảo Kuril ở Bắc Thái Bình Dương. Quần đảo này có một phần phía nam đang tranh chấp với Nhật Bản, được Moscow gọi là Nam Kuril, còn Tokyo gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc. Bộ Quốc phòng Nga cũng từng có công bố tương tự vào tháng 12 năm ngoái. Theo đó, phía Moscow cho biết họ đã triển khai các hệ thống tên lửa phòng thủ bờ biển Basan và thiết lập một doanh trại quân sự trên đảo Baramusia. Động thái nói trên diễn ra một năm sau khi Nga được cho là đã thiết lập các hệ thống Basan trên đảo Matua, ở trung tâm đảo Kuril. Theo Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, một số cơ quan cố vấn của Hoa Kỳ, Nga đã tăng cường sự hiện diện quân sự thường trực trên các đảo ít nhất là từ năm 2015. Trong một bài viết trên blog hồi năm ngoái, cơ quan cố vấn Mỹ còn cho rằng việc Nga quân sự hóa một cách nhanh chóng đối với quần đảo Kuril gần đây phần lớn đã vượt tầm kiểm soát do bị lu mờ bởi cuộc chiến tại Ukraine. Trong bối cảnh đó, theo Reuters, phát biểu tại phiên điều trần của tiểu ban phân bổ ngân sách Thượng viện hôm 22 tháng 3, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho rằng Trung Quốc đang rất cẩn thận theo dõi cách Washington và thế giới phản ứng đối với cuộc xung đột tại Ukraine, điều mà ông Blinken cho là đã cảm nhận rõ trong những tác động tại khu vực châu Á. Ông Blinken đưa bình luận trong bối cảnh Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa kết thúc chuyến thăm Nga trong 3 ngày, 20 đến 22 tháng 3. Ngoại trưởng Mỹ cảnh báo hành động của Nga nếu không bị trừng phạt sẽ mở chiếc hộp Pandora cho những bên muốn gây hấn khác và dẫn đến một thế giới xung đột. Vấn đề ở Ukraine có ảnh hưởng lan rộng. Tôi nghĩ nó tác động đáng kể đến châu Á, ông Blinken nói. Đồng thời lưu ý rằng Nhật Bản và Hàn Quốc là những bên ủng hộ quan trọng với Ukraine trong cuộc xung đột. Chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine đã dẫn đến các cuộc tranh luận về việc cuộc chiến sẽ ảnh hưởng như thế nào đến tư duy quân sự của Trung Quốc đối với Đài Loan, hòn đảo tự trị mà Bắc Kinh tuyên bố là lãnh thổ có chủ quyền của Trung Quốc. Tôi nghĩ rằng nếu Trung Quốc xem xét vấn đề này, và dường như đang xem xét rất cẩn thận, thì họ sẽ rút ra bài học về cách thế giới cùng nhau hợp tác hoặc phản ứng trước cuộc xung đột, ông Blinken nói. Ngoại trưởng Blinken cũng cho rằng sự hỗ trợ chính trị và phần nào đó là vật chất của Trung Quốc dành cho Nga đang đi ngược lại với lợi ích của Washington. Tuy nhiên, ông nói thêm rằng Washington chưa nhận thấy bằng chứng nào cho thấy Bắc Kinh đang cung cấp vũ khí sát thương cho Moscow trong xung đột tại Ukraine. Mới đây, giáo sư Walter Hoa, giám đốc Viện Nghiên cứu Nam Trung Á nói với Sputnik rằng chuyến công du đến Nga của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vừa qua cho thấy rằng Bắc Kinh và Moscow vẫn cam kết tăng cường hợp tác chiến lược. Trước đó, trong cuộc gặp với người đồng cấp Nga Vladimir Putin tại Moscow hôm 21 tháng 3, Chủ tịch Tập Cận Bình đã mời Tổng thống Putin đến thăm Trung Quốc vào cuối năm nay. Theo ông Tập Cận Bình, Nga và Trung Quốc là các cường quốc lớn nhất và là phối hợp dựa trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Giáo sư Wang cho rằng, việc trao đổi các chuyến thăm cấp nhà nước có ý nghĩa hết sức quan trọng. Trung Quốc và Nga có thể hưởng lợi từ các cuộc gặp thượng đỉnh, đồng thời mang lại lợi ích cho thế giới. Như một chuyên gia người Anh từng nói, nếu không có Trung Quốc và Nga, thế giới sẽ trở thành nô lệ cho Mỹ. Tôi cho rằng thế giới sẽ xáo trộn và hỗn loạn, giáo sư Wang nói. Khi được hỏi tại sao bản thân ông Tập lại ưu tiên phát triển quan hệ với Nga trong nhiệm kỳ của mình, giáo sư Wang đã đề cập đến học thuyết mới của ông Tập, trong đó nhà lãnh đạo Trung Quốc nhấn mạnh
Trung Quốc và Nga là láng giềng hữu nghị, là đối tác tin cậy, chung núi liền sông. Vị giáo sư Trung Quốc còn nói rằng Moscow và Bắc Kinh cam kết củng cố và phát triển quan hệ song phương trên cơ sở các nguyên tắc không liên kết, không đối đầu và không nhằm vào bất kỳ bên thứ ba nào, và họ đã trở thành một hình mẫu mới về mối quan hệ giữa các cường quốc. Ông Wang cũng đặc biệt hoan nghênh nỗ lực thiết lập một hệ thống tài chính phi phương Tây của cả hai bên, hướng đến mục tiêu không bị ảnh hưởng bởi bất kỳ bên thứ ba nào trong việc cung cấp dịch vụ thương mại song phương. Tôi nghĩ ngoài Mỹ và Nhật Bản, tất cả các quốc gia và khu vực, đặc biệt là các nước đang phát triển, đều có thể tham gia vào Liên minh Tài chính Nga-Trung, vị giáo sư nhận định. Theo NHK, sau khi kết thúc chuyến công du tại Ukraine, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã đến thủ đô Warsaw của Ba Lan và có cuộc hội đàm với người đồng cấp nước này vào hôm 22 tháng 3. Thủ tướng Nhật Bản và người đồng cấp Ba Lan Mateusz Morawiecki đã nhất trí mở rộng hợp tác song phương trong việc cung cấp viện trợ cho Ukraine. Trong một cuộc họp báo chung, ông Kishida bày tỏ sự tôn trọng đối với Ba Lan, đồng thời cho biết ông đánh giá cao việc nước này đóng vai trò quan trọng như một căn cứ tiền tuyến hỗ trợ nhân đạo và quân sự cho Kiev. Thủ tướng Nhật Bản đã cam kết cung cấp cho Ba Lan khoản hỗ trợ phát triển chính thức để giúp cho quốc gia châu Âu này trong việc tiếp nhận người tị nạn từ Ukraine sau cuộc xung đột với Nga. Theo nhà lãnh đạo Nhật Bản, cuộc xung đột kéo dài ở Đông Âu đã gia tăng gánh nặng của Ba Lan trong việc tiếp nhận người tị nạn Ukraine. Bên cạnh đó, ông Kishida còn nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì sự thống nhất và tiếp tục thực hiện các biện pháp trừng phạt áp đặt đối với Nga của các đồng minh nhằm kết thúc cuộc chiến nhanh nhất có thể. Với tư cách là chủ tịch của G7 năm nay, nhà lãnh đạo Nhật Bản cho biết Tokyo sẽ hợp tác với Warsaw trong vai trò lãnh đạo, góp phần đảm bảo rằng cộng đồng quốc tế đoàn kết hỗ trợ cho Ukraine. Về phần mình, ông Morawiecki ca ngợi chuyến thăm thủ đô Kiev của người đồng cấp Kishida, đồng thời cho rằng chuyến đi này là minh chứng rõ ràng về sự ủng hộ đối với chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và bảo vệ tự do dân chủ của Ukraine. Ngoài ra, theo Thủ tướng Morawiecki, Nhật Bản và Ba Lan có tầm nhìn chung về hòa bình, ổn định và tự do và cần hợp tác cùng nhau trong môi trường địa chính trị mới hiện nay. Thủ tướng Kishida dự kiến sẽ trở lại Nhật Bản vào sáng ngày 22 tháng 3. Tại châu Á, theo NHK đưa tin, Ủy ban bầu cử Thái Lan hôm 21 tháng 3 cho biết nước này sẽ tổ chức tổng tuyển cử vào ngày 14 tháng 5. Thông báo được đưa ra chỉ một ngày sau khi Hạ viện Thái Lan giải tán vào hôm 20 tháng 3. Cho đến nay, bà Paetongtarn Shinawatra hiện đang dẫn đầu các cuộc thăm dò dư luận về ứng cử viên tiềm năng cho vị trí Thủ tướng Thái Lan. Bà Shinawatra là lãnh đạo trên thực tế của đảng Pheu Thai, đảng đối lập lớn nhất tại Thái Lan. Bà cũng là con gái của cựu Thủ tướng Thaksin Shinawatra, người từng bị lật đổ trong cuộc đảo chính năm 2006. Trong khi đó, thách thức lớn đang đặt ra cho ông Prayut khi tỷ lệ ủng hộ ông giảm đáng kể trong các cuộc thăm dò gần đây. Ông đang tranh cử với tư cách là ứng viên thuộc Đảng Quốc gia Thái Lan Thống nhất do những người ủng hộ ông thành lập cách đây 2 năm. Ông Prayut đã trở thành đảng viên của Đảng Quốc gia Thái Lan Thống nhất vào tháng 1 năm nay sau khi mất đi sự tín nhiệm trong đảng cầm quyền mà ông lãnh đạo. Theo NHK, cuộc bầu cử này vẫn là cuộc chiến chính trị kéo dài giữa gia đình Shinawatra và phe bảo thủ ủng hộ quân đội và hoàng gia. Thời gian các ứng viên bắt đầu tranh cử dự kiến sẽ được ấn định vào đầu tháng 4 sắp tới. Trong nhiều tuần qua, các chiến dịch tranh cử không chính thức đã được các đảng phái rầm rộ tiến hành trên khắp đất nước. Phần lớn các đảng đều tìm cách thu hút sự quan tâm của 52 triệu cử tri Thái Lan. Một số tin tức xã hội. Nhiều trường học phải tạm thời đóng cửa khi các nhân viên phục vụ trong học khu công lớn thứ hai nước Mỹ phát động cuộc đình công kéo dài 3 ngày, Reuters đưa tin hôm 22 tháng 3. Đại diện các tài xế xe buýt làm việc cho các trường học, nhân viên các canteen, trợ lý lớp học đã tạo ra các rào chắn và tuần hành bên ngoài các trường học. Trên khắp học khu thống nhất Los Angeles, học khu công lớn thứ hai nước Mỹ vào hôm 21 tháng 3 để yêu cầu tăng lương, thu nhỏ quy mô các lớp học. Hàng trăm người đã tập hợp trước trụ sở học khu thống nhất Los Angeles ở trung tâm thành phố. Philly Buntin, người dạy giáo dục đặc biệt tại trường trung học Lincoln ở Los Angeles, chia sẻ với Reuters, là giáo viên, chúng tôi dành nhiều thời gian giúp đỡ các nhân viên hỗ trợ. Họ thật giỏi khi làm việc cật lực trong khi hưởng mức lương thấp trong nhiều năm. Các cuộc đối thoại về vấn đề này đã kéo dài suốt 1 năm mà không có bất kỳ tiến triển nào. Đó là tình trạng điển hình ở học khu, họ không thể giải quyết vấn đề này. Giám đốc của học khu thống nhất Los Angeles thừa nhận nhiều nhân công bị trả lương thấp trong nhiều năm và cam kết sẽ đạt được thỏa thuận với họ. Cuộc đình công dự kiến kéo dài đến ngày 23 tháng 3, bắt đầu vài phút sau khi cuộc đàm phán giữa đôi bên đổ vỡ. Các lãnh đạo nhà trường phải hủy các lớp học của 420.000 học sinh.
Hôm 22 tháng 3, cơ quan thời tiết Trung Quốc cho biết, thủ đô Bắc Kinh và một số tỉnh sẽ bị ảnh hưởng do những trận bão cát có khả năng che khuất tầm nhìn. Theo thông tin được Reuters đăng tải, Đài quan sát khí tượng Trung Quốc đã đưa ra cảnh báo vàng từ ngày 22 tháng 3 đến sáng ngày 23 tháng 3 tại các tỉnh Thiểm Tây, Sơn Tây, Hà Bắc, Hắc Long Giang, Cát Lâm, Liêu Ninh, Sơn Đông, Hà Nam, Giang Tô, An Huy và Hồ Bắc. Các nhà dự báo thời tiết cho biết nhiều khu vực sẽ có tầm nhìn hạn chế nên các tài xế cần chú ý tốc độ khi lái xe. Bão cát sẽ di chuyển dần về phía nam rồi suy yếu. Trung Quốc có hệ thống cảnh báo thời tiết 4 cấp được mã hóa bằng màu sắc với màu đỏ tượng trưng cho cảnh báo nghiêm trọng nhất, tiếp theo là màu cam, vàng và xanh lam. Bắc Kinh cũng nằm trong các khu vực cảnh báo đề phòng bão cát. Trong nhiều ngày qua, thủ đô Trung Quốc đã đối mặt với tình trạng bão cát và bụi khiến mức độ ô nhiễm tăng mạnh. Các bức ảnh trên mạng xã hội cho thấy nhiều người đạp xe giữa những cơn lốc bụi, trong đó có một bức ảnh cho thấy yên xe phủ đầy cát. Theo Trung tâm Giám sát Môi trường Sinh thái Bắc Kinh, thủ đô hôm 22 tháng 3 ghi nhận chỉ số chất lượng không khí là 500, đẩy mức ô nhiễm lên 6. Đây là mức rất nguy hiểm cho sức khỏe con người. Bắc Kinh thường xuyên phải đối mặt với bão cát trong tháng 3 và tháng 4 do nằm gần sa mạc Gobi rộng lớn, cũng như nạn phá rừng đang diễn ra nghiêm trọng ở khắp miền Bắc Trung Quốc. Người dân thủ đô Dhaka của Bangladesh ngày 22 tháng 3 chia sẻ với Reuters họ phải vật lộn với chi phí sinh hoạt tăng cao do lạm phát. Đáng nói là ngay cả việc mua thức ăn cũng rất khó khăn giữa lúc mọi người đang tất bật chuẩn bị cho tháng ăn chay Ramadan theo truyền thống Hồi giáo. Hàng dài người đã xếp hàng tại các xe tải bán mặt hàng được chính phủ trợ cấp như gạo và bột mì. Đây là một phần trong đợt bình ổn giá, ngăn giá lương thực tăng ngoài tầm với của người dân. Mặt khác, những người bán hàng ở chợ địa phương đang có ít khách hơn. Một người bán ngũ cốc nói với Reuters rằng việc kinh doanh không suôn sẻ vì giá cả cao hơn trong khi thu nhập của người dân sa sút. Mặc dù chi phí lương thực tăng cao thường xảy ra trước tháng Ramadan, nhưng các vấn đề lạm phát và chuỗi cung ứng thực phẩm bị gián đoạn do ảnh hưởng của Covid và xung đột đã khiến giá cả tăng chóng mặt ở Bangladesh, gây thêm khó khăn cho người dân. Quốc gia Nam Á này cũng đang vật lộn với tình trạng thiếu năng lượng và đồng tiền trượt giá. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.